Ở đây được cái là có một đặc sản đó là cứt bò với cứt ngựa. Quá trời trời. Chắc thành đống như đống núi vậy đó. Ở đây là mấy cô chú đang cho bò ăn. Đó. Để cho bò ăn. Hello. Ủa, sao lại cho bò ăn đây vậy chị? Sao lại cho bò ăn đây? Ủa vậy hả? Rồi bao giờ mới lùa nó về, em tưởng chị ra lùa về chứ. À vậy hả? Tội nó nhỉ. Kìa quá trời ngựa. Xa xa kia ha. Rất là nhiều ngựa. Wow. Ủa? Đấy hả? Đúng rồi. Trước trong kia là cẩn thận nha. Cẩn thận là gai không nè. Ôi dồi ôi, đây không biết là đường gì các bạn ạ. Cũng có đường. Đây là đường ai đi với em? Đây là đường ai đi mà nó thành đường thế này? Cho bò đi hả? Ôi dồi ôi, gai không? Kinh quá. Đây là con đường của bò đi. Bây giờ mình cứ men theo chân bò mình đi thôi. Đó. Cây gai này rất là đau. Mình còn đùi nữa chứ. Trời ơi. Quá đi, quá đau. Sắp tới nơi rồi. đây không phải. Rồi, muốn thôi. Chào các bạn. Hôm nay mình hai đứa em sẽ quay cá lóc nướng. Và đây mình tên là Lan. Kèo. Hôm nay hai bạn là người dân bản địa ở đây là sẽ hướng các bạn là chỉ đường mình vào đây và bây giờ là các bạn cũng giúp mình nướng cá luôn. Nào, cho bọn mình nha. Ba lần. Nói vậy chứ mình biết chắc chắn đi câu là cũng sẽ khó mà có cá nên là mình đã chuẩn bị sẵn cá này trước. Xong cái thời gian chờ cá chín là mấy anh em mình sẽ đi câu. Khói quá.
Chị mày. Hãy đây màu mày. Cảm ơn nha. Tôi chơi ở bộ thầy bộ bất quên. Đi ơi, cầm chị nóng lắm. Mặc đùi nóng ấy. Ủa, hay rút chưa? Mấy mà. Cá thì mùi rất là thơm. Mà không biết tiếng có ăn được không. Xe nữa rồi. Dạ. Con ngọc bằng chiếc chuyến. Thơm quá. Phải đỡ bằng cái này. Cái tàu nó nát rồi, nó nát luôn rồi. Con mình hơi treo rồi. Thôi cho nó ra ngoài luôn đi. Hơn ở dưới. Rồi. Rồi. Băng một chiếc. Băng một chiếc đó đâu. Quay đi được rồi. Phải hấp dẫn đấy. Ok, sau 15 phút đồng hồ, 20 phút thì mình đã nướng xong cá thì cá rất là thơm. Ăn kèm với đó là măng tây nướng. Mặc dù hơi khói thôi nhưng mà cá là mùi thơm lắm. Măng tây nướng biết sao. Thôi ăn thôi. Đây nước chấm này nè. Rồi ăn thôi, có gì nhanh lên. Ngon hả? Đúng không má hả? Ở đây không trồng hả em? Con má này khó rồi. Một tự nhiên đi, một tự nhiên đi. Ừ. À, cho đi nè. Đi. Ngoài đây rồi. Cho em cái đầu không em không dám thả xuống. Đầu được cái là không có cái gì để ăn. Trời ơi. Tay. Lần đầu tiên ăn măng tây trong cuộc đời luôn hả?